Hello everybody, welcome to Spoken Vietnamese Plus. My name is Thi, and in today's video I'm going to tell you about the 14 uses of the word được. So here it is. Được, when put before a verb, it can be a neutral or positive passive voice marker. For example, VinFast cars are made in Vietnam. Xe hơi VinFast được sản xuất tại Việt Nam. Xe hơi VinFast được sản xuất tại Việt Nam. Được before a verb also means to get to do something, to have the privilege or the honor to do something. For example, he had the honor of meeting the French president. Anh ấy đã được gặp Tổng thống Pháp. Anh ấy đã được gặp Tổng thống Pháp. Được also means to be allowed to do something, to be eligible for something. No one is allowed to be absent. Không ai được vắng mặt. Không ai được vắng mặt. Được also means to receive something desirable or pleasant. He has just received good news. Anh ấy vừa được tin vui. Anh ấy vừa được tin vui. Được means to gain something, to find something that is not yours. He has just picked up someone's lost item on the street. Anh ấy vừa nhặt được của rơi trên đường. Anh ấy vừa nhặt được của rơi trên đường. Được means to receive, to enjoy a favorable condition or treatment. She got a 20% discount. Cô ấy được giảm giá 20%. Cô ấy được giảm giá 20%. Được also means to achieve a desired result for an activity. I won't stop until I can successfully do it. Tôi phải làm cho được mới thôi. Tôi phải làm cho được mới thôi. Được means to reach a number, a quantity, or an age. His child has turned 1 month old. Con anh ấy đã được 1 tháng. Con anh ấy đã được 1 tháng. Được is placed after a verb to mean to be able to do something or to make something. Vietnam is not capable of manufacturing airplanes yet. Việt Nam chưa làm được máy bay. Việt Nam chưa làm được máy bay. Được is placed after a verb to mean to be able to do something after making an effort, or to be able to do something without any accident, any incidents, any bad consequence. For example, I received your email without any problem, without any incident. Tôi đã nhận được email của bạn. Tôi đã nhận được email của bạn. Another example for the same use. Some mushrooms are not edible. Một số loài nấm không ăn được. Một số loài nấm không ăn được. Không or chưa plus được plus an adjective plus an optional lắm. This is to use to reduce the negative harshness to sound less critical. For example, this photo isn't very beautiful. Hình này không được đẹp lắm. Hình này không được đẹp lắm.
Use number 12. Do is put after a verb to express good fortune, to say that someone is lucky, to have been able to do something. For example, I'm fortunate in that I have met good people. Tôi may mắn gặp được người tốt. Tôi may mắn gặp được người tốt. Usage 13. Cũng được or được means so-so, satisfactory, not excellent, not extraordinary. For example, this dish isn't too bad. Món này ăn được. Món này ăn được. Usage number 14. Do also means good enough to get someone's approval. For example, is that okay? Is that good enough? Được không ạ? Được không ạ? Another example. Whatever, I don't care. This can be expressed with a little bit of sulkiness. Sao cũng được. Sao cũng được. One more example for this usage. Whatever's fine, this is not sulky. Cái gì cũng được. Cái gì cũng được. Or gì cũng được. Gì cũng được. That's it. You have just learned 14 ways to use the word được. If you have any trouble with any word in Vietnamese, be sure to let me know in the comment section. Goodbye and see you in the next video. Thank you for watching. Bye bye.